Vài tuần trước mình đặt câu hỏi này lên trên mạng xã hội. Điều đầu tiên bạn nghĩ đến khi nghĩ về tuổi 30 là gì? Thì có rất nhiều bạn đã trả lời trên Instagram và Facebook. Và khi mình đọc lại những cái câu trả lời đấy thì mình nghĩ rất nhiều về tuổi 20 và tiệm cận 30 của mình. Những cái điều mà mình nghĩ rằng là tuổi 30 là như vậy. Nhưng mà tới ngày hôm nay khi mình đã ở tuổi 34 rồi, tức là gần hết một nửa đường ở tuổi 30 rồi, thì mình mới nhận ra rằng thực ra những cái điều mà mình nghĩ trước đây, mình tưởng tượng trước đây nó không phải là sự thật, hoặc là nó không phải như mình nghĩ. Do vậy trong video ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ 3 sự thật mà mình cho rằng là rất nhiều người, và trong đó có mình ngày trước, có thể là hiểu lầm hoặc là chưa hiểu đúng về tuổi 30. Nhưng trước hết mình muốn chia sẻ về trải nghiệm tuổi 30 của mình để các bạn thấy được hành trình đã qua của mình và tại sao mình có những cái lời khuyên cũng như là tâm sự sau đây. Thì trở lại với tuổi 30, khi mình 30 tuổi thì mình đang viết luận án tiến sĩ tại Mỹ và con trai của mình được 6 tháng. Cũng cái thời điểm đấy thì mình đang đối diện một khoản nợ rất lớn, mình đang trả nợ. Các bạn từng xem cái video về trả nợ của mình thì cũng biết được phần nào câu chuyện của mình. Và cũng trong giai đoạn đấy mình bắt đầu công việc full time đầu tiên là data analyst, hay là chuyên viên phân tích dữ liệu tại một trường đại học. Đây không phải là một công việc trong mơ của mình, nhưng mà một công việc nó cần cho mình ở thời điểm đấy để có nguồn tài chính cũng như là có điều kiện để tiến tới công việc mà mình mong muốn. Năm 31 tuổi mình nhận bằng tiến sĩ, nhưng cũng đúng năm đấy lại xảy ra đại dịch, nên mọi thứ đều trái ngược với cái kỳ vọng của mình. Cuộc sống bị đảo lộn, công việc, con cái rồi gia đình, mọi thứ nó đều không được như mong muốn. Thế nhưng cũng cái thời điểm này nó cho mình không gian và thời gian để tĩnh tâm suy nghĩ về những điều gì mình thực sự muốn làm, thực sự muốn ưu tiên trong cuộc đời của mình. Cũng trong giai đoạn này mình đã làm việc hết sức chăm chỉ và mình trả rất nợ, cũng như là quyết định mở ra kênh podcast và kênh YouTube này. Năm 32 tuổi mình nhận được công việc trong mơ của mình, đấy là trở thành phó giáo sư bậc 1 tại một trường đại học nghiên cứu rất lớn tại Mỹ. Đấy thực sự là một giấc mơ đã trở thành hiện thực. Nhưng mà cũng với cái công việc mới thì mình nhận ra là mình không thể kham nổi blog, YouTube, podcast cho The Present Writer một mình như trước đây nữa. Và mình bắt đầu tìm thêm cộng sự và mở rộng The Present Writer Team, có thêm những cái thành viên đầu tiên bên cạnh mình. Và cũng cái giai đoạn đấy thì mình bắt đầu tiết kiệm tiền để mua nhà. 33 tuổi, mình cảm thấy vững vàng hơn trong công việc, trong cả việc nghiên cứu lẫn việc giảng dạy ở trường. Cũng trong giai đoạn này thì mình có tiết kiệm được một số vốn và mình quyết định vay ngân hàng thêm để mua 2 căn nhà, một căn nhà cho mình và một căn nhà cho ba mẹ mình tại Mỹ. Đây là một quyết định rất lớn, ảnh hưởng tới tình hình tài chính và cuộc sống của mình sau này. Khi nào có điều kiện thì mình sẽ chia sẻ sau. Nhưng đồng thời cũng năm 33 tuổi thì mình quyết định là mình sẽ tự tái bản cuốn sách của mình, một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản. Và cái hành trình tự tái bản sách nó cũng là một cái hành trình cực kỳ gian nan, và nó buộc mình phải mở công ty tại Việt Nam, có pháp danh, có liên hệ nhà xuất bản và tự bỏ vốn ra in và phân phối kinh doanh. Và tất nhiên cái việc này bắt buộc mình trở thành một người chủ doanh nghiệp. 34 tuổi mình cho ra mắt The Present Day Planner, là cuốn sổ hiệu năng mà mình đã thiết kế trong 5 năm liền. Tức là trong cả giai đoạn đầu tuổi 30 mình đã tập trung để cho ra đời cái sản phẩm này. Cũng trong năm nay mình phát triển nhiều hơn kỹ năng lãnh đạo, bản thân mình mở ra nhiều đội nhóm cũng như là đào tạo thế hệ lãnh đạo tiếp theo. Thì đấy chính là hành trình 4 năm đầu tiên của tuổi 30 của mình, với rất nhiều thăng trầm và cũng rất nhiều bài học mình nhận ra được từ hành trình này. Bài học cũng như sự thật đầu tiên về tuổi 30 đó là ổn định có thể không như ta nghĩ. Trong phần trả lời câu hỏi có rất nhiều bạn sử dụng từ ổn định để nói về tuổi 30. Ví dụ như có một bạn nói tài chính ổn định, kinh tế vững, tự chăm sóc được bản thân và muốn ổn định ạ. Hay là một khía cạnh khác cũng về sự ổn định, nhưng mà lại ở một cái khía cạnh là sợ hãi sự chênh vênh. Như một bạn viết, khi sắp 30 rồi mà chưa có tiền, chưa có nhà, không dám nghĩ quá nhiều vì chưa thể làm được. Trước đây mình cũng có những băn khoăn hệt như vậy. Mình nghĩ phần lớn là bởi vì là chuẩn mực xã hội, rồi là áp lực từ gia đình, rồi là áp lực từ trang lứa, rồi mọi thứ nó khiến cho hai cái chữ ổn định nó là hai cái tảng đá đè lên người mình. Và mình nghĩ rằng là đến tuổi 30 thì mình sẽ có sự ổn định. Và khi tiệm cận tuổi 30 mình chưa có sự ổn định thì mình bắt đầu hoảng hốt vì cái sự chênh vênh. Nhưng khi đã qua tuổi 30 rồi, mình nhìn lại mình thấy rằng là tư duy của mình về sự ổn định nó không thực sự là xác thực. Thứ nhất là bởi vì là mỗi một người có một định nghĩa khác nhau về sự ổn định. Cái ổn định với người này chưa chắc đã là ổn định với người kia. Thêm nữa là mỗi người có một cái timeline, một cái khoảng thời gian trong cuộc sống khác nhau. Mình không thể nào áp đặt cái định nghĩa về sự ổn định, suy nghĩ, cái tư tưởng của mình, cái mong muốn của mình về sự ổn định vào một người khác,
khi mà họ có cái tầm nhìn khác và có cái thời gian, cái timeline khác với mình. Thứ hai là cuộc sống nó không tự nhiên ổn định. Cái sự ổn định như bạn mong muốn tuổi 30 ấy, nó phải là cái kết quả của những cái hành động, những cái quyết định và những cái ưu tiên của bạn khi ở tuổi 20 và đầu 30. Mình sẽ đưa cho bạn một ví dụ cá nhân nhé. Năm 25 tuổi mình quyết định từ bỏ công việc hết sức ổn định của mình tại Việt Nam. Khi đấy mình còn đang là chuyên viên của một trường đại học ở trong biên chế, mình rất là ổn định. Mình quyết định bỏ tất cả để mình đi du học. Sau 1 năm học thạc sĩ thì mình học lên tiến sĩ. Tức là cái hành trình đi học của mình nó kéo dài tới 6 năm. Và khi mình đưa ra cái quyết định đấy thì mọi người rất là ngạc nhiên và rất nhiều người phản đối. Bởi vì đấy là một cái quyết định mà nó cực kỳ không ổn định, nó đi ngược lại cái tiêu chí của xã hội về cái timeline của một con người, và đặc biệt là cái thời gian của một người phụ nữ. Bởi vì khi đấy mình chưa có bạn trai cũng như là chưa có quyết định để kết hôn hay là lập gia đình trong tương lai, thì rất nhiều người nói rằng là cái thời điểm đấy là quá trễ rồi, hay là mình không sợ là mình sẽ ế à, không sợ là cái tương lai bất định ở nước ngoài một thân một mình à. Đấy đối với mọi người là một quyết định không ổn định, nhưng đối với mình ấy là một quyết định cực kỳ hướng tới sự ổn định. Tại sao? Bởi vì nếu các bạn đã theo dõi cái hành trình của mình, xem cái video trước của mình, thì các bạn cũng biết rằng là mình đã mong muốn đi du học từ khi còn rất nhỏ. Từ khi mà mình biết đến thế giới bên ngoài, mình đã rất là muốn đi du học rồi. Thế nhưng mà gia đình mình không có điều kiện cho mình đi du học. Và cái thời điểm đấy thì cũng không có điều kiện để mà đầu tư cho mình học những cái kỳ thi tiếng Anh chuẩn hóa. Rồi là cũng không có ai để mà hướng cho mình nộp học ở một cái ngành mà ít người nộp học khi đấy là ngành giáo dục. Cho vậy là mình đã phải trăn trở và chật vật rất là nhiều. Mình luôn luôn ở trong đầu mình cảm thấy mình không có sự an yên cho đến khi nào mình đạt được cái mục tiêu đấy. Cái mục tiêu du học nó lớn đến như thế, nó chi phối cuộc đời của mình như thế. Mình cảm thấy là phải được đi du học thì mình mới thực sự là hài lòng với cuộc sống của mình. Mình không biết cái điều này nó có tốt hay không tốt, nhưng mà nó là một cái động lực và cái ý chí rất lớn của mình khi đấy. Thì khi mà mình đưa ra cái quyết định du học và mình được học bổng và mình có cơ hội đi du học và mình đến được đến Mỹ, thì mình cảm thấy tự nhiên cuộc đời mình nó tĩnh lại. Cái thứ trước đây nó như kiểu là một cái guồng quay khủng khiếp ấy. Mọi thứ nó chậm lại và mình cảm nhận được rất rõ cái sự an yên trong tâm hồn. Mình thấy rằng là mình đã đến được đích. Và mình thấy rằng là bắt đầu từ đây thì cuộc đời mình sẽ đi vào những cái bước đi ổn định hơn. Thì đấy là một cái ví dụ mà cho các bạn thấy là có những thứ mà mọi người nghĩ rằng là chông chênh, là bất ổn, nhưng mà đối với mình ấy thì là sự ổn định. Và ngược lại, thì có một cái ví dụ khác là năm mình 29 tuổi thì mình quyết định là sẽ sinh con. Thì đây là một cái quyết định mà đối với phần lớn mọi người, đặc biệt là những bố mẹ ở Việt Nam, thì đây là một quyết định cực kỳ là ổn định. Bởi vì là sinh con trước tuổi 30 này, rồi là có một gia đình yên ấm này, mình bắt đầu không còn là một phụ nữ son dỗi nữa và bắt đầu trở thành một người mẹ này. Tức là nó là một cái quyết định cực kỳ ổn định với mọi người ấy. Thế nhưng mà đối với mình ấy, là một cái quyết định cực kỳ là khó khăn và cực kỳ mạo hiểm ở thời điểm đấy. Tại vì là khi đấy thì mình vẫn còn đang viết luận án tốt nghiệp tiến sĩ, thì mình chưa có bằng cấp, và cái đồng lương của mình là nghiên cứu sinh khi đấy nó rất là hạn hẹp, và mình còn đang trả một khoản nợ rất lớn. Thế do vậy là cái quyết định mà sinh ra một đứa trẻ, một cái trọng trách lớn như vậy, ở trong một cái hoàn cảnh như vậy, trong một cái tình huống bấp bênh như vậy, nó khiến cho mình cảm thấy là đây là một cái quyết định mà nó quá là khó khăn và quá là bất ổn với mình ấy. Mặc dù mọi người xung quanh tất nhiên là ủng hộ này, rồi là chờ mong này, rồi là thậm chí là gây áp lực cho mình để đưa ra quyết định sinh con sớm hơn. Nhưng mình quyết định sinh con ở thời điểm đấy bởi vì mình nghĩ rằng là nếu mình cứ đợi cho đến khi nào mình thực sự có một cái sự ổn định ấy, cái cuộc đời của mình nó đúng như mình mong muốn, ví dụ có công việc trong mơ này, rồi có một thu nhập trong mơ này, có một ngôi nhà trong mơ này, thì lúc đấy mình mới sinh con ấy, thì liệu nó có thực sự là như mình muốn hay không? Bởi vì để mà có việc này, để có nhà này, để có xe này, để có những thứ như mà mình tưởng tượng ra ấy, thì nó không phải phụ thuộc riêng vào mình, còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố ngoại cảnh bên ngoài nữa. Và nếu mà các bạn xem phần trước ấy, thì các bạn biết rằng là khi mình có bằng tiến sĩ thì cũng là lúc đại dịch bùng nổ. Do vậy mình không thể nào tiên đoán trước cái điều đấy được. Cho nên là mình quyết định là mình chấp nhận sự rủi ro, mình chấp nhận sự chênh vênh, mình chấp nhận sự không ổn định để mình sinh con ở cái thời điểm mình nghĩ rằng là nó có thể không hoàn hảo, nhưng mà là cái thời điểm tốt nhất, mình sẵn sàng nhất ở cái thời điểm ấy. Thì đấy là một cái ví dụ khác để cho bạn thấy rằng là có những thứ mà nó nhìn bên ngoài thì rất là ổn định, nhưng mà bên trong là không phải là như thế. Đây cũng là cái bài học mà mình thấy rằng là mình phải học đi học lại cho tuổi 30. Đó là cái phiên bản cuộc đời của mình ấy, ở trong con người mình và tâm trí của mình và cái thực tế của mình ấy, nó sẽ không giống
với phiên bản của bố mẹ mình, phiên bản của bạn bè mình, phiên bản của xã hội, phiên bản ở trong sách giáo khoa. Nó phải là cái phiên bản mà mình tự tạo ra cho chính mình. Mình muốn sự ổn định thì mình phải có định nghĩa rõ ràng về sự ổn định. Xem xong video này, hoặc là bạn có thể ấn nút dừng video này, viết xuống vào giấy hay là điện thoại của bạn định nghĩa về sự ổn định của bạn như thế nào, đối với sức khỏe, đối với tài chính, đối với mối quan hệ. Định nghĩa sự ổn định của bạn là như thế nào, một cái ví dụ như thế nào thì chứng tỏ rằng là bạn đã đạt được cái sự ổn định đấy. Nếu mình chỉ lờ mờ trong đầu của mình ấy, mình muốn ổn định, mình muốn ổn định, thì cái phiên bản ổn định của mình nó sẽ bị nhào nặn bởi những người khác, bởi những cái chuẩn mực mà không phải là của mình. Mình cần phải đưa ra định nghĩa về sự ổn định của mình và sẵn sàng định nghĩa lại nếu mà cuộc đời của mình nó không đúng như là cái kỳ vọng ban đầu của mình. Mình sẽ phải viết lại cái định nghĩa của mình, viết lại cuộc sống của mình, viết lại cái hành trình của mình theo đúng như mong muốn của mình. Thế đấy là cái bài học đắt giá nhất và mình vẫn đang học và mình đang thực hành ở tuổi 30 này. Sự thật thứ hai, 30 là độ tuổi còn rất trẻ, không già một chút nào. Ở trong phần trả lời câu hỏi thì có rất nhiều bạn lo lắng về cái sự già đi của tuổi 30 này. Cụ thể có một số bạn ghi rằng là chợt thấy mình đã già, mình già rồi ạ. Hay là các bạn lo lắng về những vấn đề về sức khỏe như là cột sống, xương khớp, gân cốt. Rồi lo lắng là bố mẹ mình già, tức là mình già thì bố mẹ cũng già. Hay là lo lắng về cái gọi là khủng hoảng nửa đời người. Thì đọc cái này khiến cho mình nhớ lại cái bài hát. Không biết các bạn biết không, như kiểu là em ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời. Thì nếu mà cuộc đời có 60 năm thì 30 chính là một nửa cuộc đời còn gì nữa. Quá đúng. Nhưng mà bạn ơi, thực tế con người bây giờ đã rất là phát triển, y học phát triển, thì 60 năm nó không phải là cả cuộc đời. Ba mẹ mình đều đã qua tuổi 60 và bà ngoại mình đã đến tuổi 90. Thế nếu mà lấy 90 làm cột mốc thì 30 mới chỉ đến 1/3 cuộc đời thôi. Nó chưa đến nửa cuộc đời, nó không phải là 60 năm là đã hết cuộc đời đâu. Cho nên là 30 ấy, thực ra là còn rất trẻ. Mình không muốn nói rằng là những cái lo lắng về tuổi tác nó không là những cái lo lắng chính đáng, bởi vì nó là những cái lo lắng chính đáng. Bản thân mình tóc cũng đã bạc và sức khỏe cũng đã đi xuống rất nhiều. Mình cũng trải qua rất nhiều cái khủng hoảng. Nhưng mà nhìn lại thì mình thấy rằng là trẻ hay không trẻ nó phụ thuộc vào góc nhìn của mình về bản thân mình và về cuộc sống. Chẳng hạn như là khi mà mình đi dạy học ở trong môi trường sinh viên ấy, mình thấy rằng mình quá là già. Mình đã thực sự là một người trưởng thành và sống một cái thế hệ khác hẳn so với các bạn sinh viên rồi. Thế nhưng mà khi mình ở cái môi trường học thuật mà mình làm việc với nhiều giáo sư đầu ngành, rồi là mình làm việc với đồng nghiệp của mình ấy, thì mình mới nhận ra rằng là mình còn rất là trẻ và còn rất nhiều năm để cống hiến. Nói như vậy để các bạn thấy rằng là có rất nhiều hoàn cảnh ấy mà nếu mình ở một cái môi trường thế, ví dụ như bạn ở những cái môi trường mà năng động, môi trường marketing này, sinh viên hay là làm việc với những bạn trẻ hơn ấy, thì đương nhiên mình sẽ cảm thấy là mình lớn hoặc là mình già hơn. Thế nhưng mà bạn ở một cái môi trường khác đi, bạn sang một cái network khác ấy, thì tự nhiên bạn sẽ thấy rằng là thực ra mình vẫn còn rất là non và xanh. Thế do vậy cái góc nhìn của mình về bản thân và về cuộc sống ấy, nó mới tạo ra cái cảm giác là già hay trẻ, chứ không hẳn là về tuổi tác. Cái thứ hai là về sức khỏe. Đúng là sau khi mà sang tuổi 30 thì bản thân mình cũng như bạn bè xung quanh cảm thấy là sức khỏe đi xuống. Thì đấy cũng là một cái phần tất yếu của con người về mặt sinh học. Nhưng mà mình nghĩ rằng là đấy không phải là một cái kiểu như là tự động ấy. Ví dụ như là mình nhảy số sang tuổi 30 thì tự nhiên mình lại yếu hơn. Mà thực ra mình nghĩ rằng là có rất nhiều cái hoàn cảnh xung quanh đấy. Chẳng hạn đối với phụ nữ ấy, là sinh nở. Sau khi mình sinh con trai đầu lòng của mình ấy, thì mình cảm thấy rõ ràng cái ảnh hưởng của cái việc sinh nở đối với cơ thể của mình. Sinh ra một đứa trẻ nó là cả một cuộc lột xác ấy. Đấy, mình thấy rằng là phụ nữ sau khi sinh nó rất là khác với trước khi sinh. Đấy là đối với phụ nữ. Đối với nam giới thì cái tuổi 30 là cái tuổi mà các anh ấy thường xuyên là gặp mặt nhau nhiều hơn này, rồi là làm việc nhiều hơn này, giao tiếp nhiều hơn, dẫn đến ăn uống bia rượu nhiều hơn. Thì cái sức khỏe nó cũng đi xuống nhiều hơn so với khi mình còn ở tuổi 20. Cuộc sống của mình nó đơn giản hơn. Bạn bè của mình nó cũng ở một cái mối quan hệ khác. Mình không cần phải ăn uống, giao tiếp, rượu bia hàng ngày như là khi mình đã đi làm ở tuổi 30. Ngoài ra đối với cả nam và nữ ấy, thì cái áp lực công việc, cuộc sống, gia đình và trách nhiệm tăng lên rất nhiều ở tuổi 30. Đây cũng chính là lý do tại sao mà đôi khi mình thấy rằng là
cái sức khỏe của mình đi xuống, rồi là mình gặp nhiều khủng hoảng hơn, mình cảm thấy già hơn trong tư tưởng, mình cảm thấy dễ bị trùng xuống hơn, hay là trầm đi đầm hơn là bởi vì là mình có rất nhiều thứ mà cần phải cân nhắc, cần phải đặt trọng trách, mình stress nhiều hơn. Mình chia sẻ những điều này để bạn thấy rằng là nó không phải là cứ đến tuổi 30 thì tự nhiên mình sẽ mọi thứ đi xuống, mà nếu mà bạn biết được điều này ngay từ ban đầu, và đây là một điều mình ước rằng là ai đấy nói mình từ ban đầu để chuẩn bị tốt hơn cho tuổi 30 ấy, là nếu mình biết chắc là đến cái giai đoạn này thì mình có thể gặp phải những cái tình huống khiến cho cái sức khỏe của mình nó không được tốt ấy, thì ở những năm tuổi 20 thì mình đã rèn luyện sức khỏe. Và ví dụ như trước khi mình sinh con ấy thì mình đã tập luyện phòng gym chẳng hạn để cho lưng của mình khỏe hơn này, xương của mình chắc hơn chẳng hạn, thì mình cũng sẽ tránh được những cái hậu quả mình phải gánh phải ở tuổi 30. Hay cũng như là mặc dù rất là khó để có thể tránh được stress khi mình đang ở tuổi 30, nhưng mà mình có thể học cách quản lý nó tốt hơn, mình có thể đọc nhiều tài liệu về sức khỏe tinh thần tốt hơn để có một cái cuộc sống nó cân bằng hơn ở cho tuổi 30. Thì đó là một số chia sẻ thêm về sự già đi trong tuổi 30. 30 vẫn còn trẻ lắm. Sự thật thứ ba, trưởng thành cũng có mặt tốt và xấu. Ở trong phần trả lời có rất nhiều bạn nhắc đến sự trưởng thành như một cái cột mốc và một cái điều gì đấy cực kỳ tích cực ở tuổi 30. Chẳng hạn như bạn nói rằng là bắt đầu hiểu được bản thân mình là ai và những giá trị nào là quan trọng với mình. Bạn cũng nói rằng là bắt đầu tỉnh dần ra và mắt bắt đầu sáng lên. Và có rất nhiều người lặp lại cái sự trưởng thành. Thì mình hoàn toàn đồng ý là tuổi 30, nếu mà mình chịu khó học hỏi và mình tự phát triển bản thân, và mình cũng có thêm nhiều năm tháng để mình học hỏi hơn ấy, thì mình nhận ra rằng là bản thân mình trưởng thành hơn. Nhưng mà cái sự trưởng thành ấy nó không phải hoàn toàn tích cực, nó có cả những cái điều tiêu cực. Trưởng thành có nghĩa là gì? Thì đối với mình, trưởng thành có nghĩa rằng là mình hiểu hơn về bản thân và cuộc sống. Tức là khi mình nhìn bản thân mình ấy, thì mình sẽ thấy được là mình có những điểm mạnh này, mình có những điểm yếu này. Điều này là điều mình biết làm, giỏi làm, điều này mình thích làm, và điều kia là mình không giỏi, không biết và không thích. Còn hiểu hơn về cuộc sống có nghĩa rằng là khi mình nhìn vào thế giới xung quanh ấy, mình không còn cái cảm giác nó kiểu như là thái quá nữa, kiểu mọi thứ nó mình phải bùng nổ, là mình phải phản kháng, hoặc là cái gì mình cũng sợ, mình cũng co rúm vào ấy. Thì khi mà mình trưởng thành ấy, mình có cái nhìn cân bằng hơn về cuộc sống, mình hiểu hơn về thế giới xung quanh, mình hiểu hơn về các mối quan hệ, mình có cái tâm thế là mình có thể đi ra ngoài xã hội và mình có thể là chính mình có thể giải quyết được những cái vấn đề phát sinh trong cuộc sống. Mà điểm yếu ấy là bởi vì mình định hình được tính cách rồi thì nó sẽ khiến cho mình trở nên bảo thủ hơn. Thế là mình khó thay đổi hơn, mình khó để mà chuyển biến cái tư duy của mình hơn. Thì do vậy ở tuổi 30 nếu mình muốn thay đổi thì mình cần phải thường xuyên đẩy bản thân mình ra khỏi phòng an toàn, yêu cầu mình, bắt buộc mình phải học cái mới hàng ngày, hàng tuần, hàng tháng, đọc sách này, tham gia các khóa training này, rồi là mình tiếp xúc với nhiều người hơn, đến nhiều cái network mới hơn, và mình tự đặt ra cho bản thân mình những cái thử thách để phát triển, ví dụ như là học ngoại ngữ mới này, luyện một cái môn thể thao mới này, có những cái sở thích khác này, đến một cái quốc gia khác, hay là đối với mình ấy thì mình chọn cách du lịch để mở mang tầm mắt chẳng hạn. Thì ý mình ở đây ấy, là cái sự trưởng thành nó không phải chỉ có ý nghĩa tích cực, hay là không phải là cứ đến tuổi 30 thì mình nghiễm nhiên trưởng thành. Mà tất nhiên trưởng thành nó là cái kết quả quá trình của mình rèn luyện, rồi mình phát triển, rồi mình học hỏi trong suốt những cái năm tuổi teen, những năm tuổi 20, rồi những năm đầu tuổi 30. Thế nhưng mà trong suốt quá trình mình trưởng thành như thế thì mình cũng phải hiểu rằng là để mình được trưởng thành, để cho đầu óc của mình luôn luôn rộng mở, để mình luôn luôn phát triển hơn ấy, thì mình thường xuyên mình phải đặt ra bản thân mình là mình có đang bảo thủ hay không, mình có đang ở trong vòng an toàn của mình quá lâu hay không, và làm sao để mình có thể tiếp tục trưởng thành nhưng vẫn cởi mở và rộng mở trong tâm trí của mình, cũng như là trong cách mình đối xử với mọi người xung quanh. Thì đó là 3 sự thật về tuổi 30 dưới con mắt của mình. Thì mình tự hỏi các bạn xem video liệu có thể comment ở phía dưới số tuổi của bạn được không? Và sau khi xem video này thì bạn có thay đổi suy nghĩ gì của bạn về tuổi 30 hay không? Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!